60 tỉnh thành ghi nhận 14.829 F0, Hà Nội tăng vọt ca mắc mới. Ngày 4 tháng 1, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 14.829 ca mắc mới COVID-19 tại 60 tỉnh thành, với 10.864 F0 cộng đồng. Tại Hà Nội, ca mắc mới tăng vọt lên 2.499 ca trong ngày. Tính từ 16 giờ ngày 3 tháng 1 đến 16 giờ ngày 4 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.861 ca nhiễm mới, trong đó 32 ca nhập cảnh và 14.829 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.087 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh, thành phố, có 10.864 ca trong cộng đồng. Cụ thể tại Hà Nội, 2.499, Tây Ninh, 916, Khánh Hòa, 797, Thành phố Hồ Chí Minh, 664, Bình Định, 608, Hải Phòng, 602, Bình Phước, 593, Cà Mau, 450, Vĩnh Long, 431, Bến Tre, 420, Đà Lạt, 367, Bắc Ninh, 342, Thanh Hóa, 286, Thừa Thiên Huế, 285, Hưng Yên, 276, Đà Nẵng, 253, An Giang, 232, Quảng Ninh, 227, Bạc Liêu, 225, Thái Nguyên, 220, Hải Dương, 203, Lâm Đồng, 202, Bắc Giang, 202, Cần Thơ, 196, Trà Vinh, 196, Quảng Nam, 194, Hà Giang, 179, Gia Lai, 171, Phú Yên, 166, Quảng Ngãi, 157, Đắk Nông, 152, Đồng Tháp, 138, Vĩnh Phúc, 137, Ninh Bình, 134, Nam Định, 134, Bình Thuận, 119, Hòa Bình, 107, Sóc Trăng, 103, Kiên Giang, 97, Nghệ An, 94, Tiền Giang, 85, Hà Nam, 79, Thái Bình, 78, Phú Thọ, 75, Sơn La, 68, Cao Bằng, 66, Bình Dương, 65, Lào Cai, 65, Kon Tum, 63, Điện Biên, 62, Đồng Nai, 51, Bà Rịa, Vũng Tàu, 42, Long An, 41, Quảng Bình, 40, Yên Bái, 36, Hậu Giang, 35, Ninh Thuận, 33, Tuyên Quang, 30, Hà Tĩnh, 23, Lai Châu, 18. Trong ngày, Sở Y tế Trà Vinh đăng ký bổ sung 6.867 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin tại Trà Vinh. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.687 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 24 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội, 1, Quảng Nam, 14, Thành phố Hồ Chí Minh, 5, Hải Dương, 1, Hải Phòng, 1, Thanh Hóa, 2. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.800.704 ca nhiễm, đứng thứ 31 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 138 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 18.252 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.794.866 ca, trong đó có 1.410.567 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 505.523, Bình Dương 291.061, Đồng Nai 98.183, Tây Ninh 78.837, Hà Nội 54.230. Về tình hình điều trị, trong ngày có 16.227 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.413.384 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.651 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.720 ca, thở oxy dòng cao HFNC 981 ca, thở máy không xâm lấn 132 ca, thở máy xâm lấn 800 ca, ECMO 18 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 3 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 4 tháng 1 ghi nhận 224 ca tử vong trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 26, Đồng Nai 26 ca trong 2 ngày, An Giang 18, Đồng Tháp 15, Vĩnh Long 15, Cần Thơ 11, Hà Nội 10, Sóc Trăng 10, Tây Ninh 10, Tiền Giang 10, Bến Tre 9, Kiên Giang 9, Bạc Liêu 8, Bình Dương 7, Long An 7, Huế 6, Hậu Giang 5, Cà Mau 5, Bình Thuận 4, Bà Rịa, Vũng Tàu 4, Hải Dương 2, Khánh Hòa 2, Lâm Đồng 2, Gia Lai 2, Trà Vinh 1,
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 223 ca ngày. Đến nay, tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam là 33.245 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 3 tháng 1 có 405.584 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 154.344.391 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 77.850.611 liều, tiêm mũi 2 là 69.614.463 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 6.879.317 liều.